có thể giúp bạn giải tỏa những gánh nặng nặng nề? Bạn có tin rằng chỉ cần giữ im lặng, bạn có thể làm giảm bớt những nghiệp chướng kéo dài qua nhiều kiếp không? Không phải là im lặng vì sợ hãi, mà là một sự im lặng từ sâu thẳm bên trong, vượt qua những phản ứng tự nhiên, vượt qua cái tôi của mình. Khi ai đó xúc phạm bạn và bạn chọn không đáp trả, điều đó không có nghĩa là bạn yếu đuối. Thực ra, bạn đang giải phóng một phần nghiệp cũ. Nếu bạn phản ứng, bạn chỉ đang tiếp tục chu kỳ đó. Một cuộc tranh cãi chỉ làm tăng thêm những vòng luân hồi. Như Đức Phật đã dạy, hãy như một tảng đá kiên cố, không bị lay động bởi những lời khen chê. Sự im lặng ấy chính là sức mạnh, là trí tuệ, là ánh sáng giúp xua tan bóng tối của những oán hận tích tụ từ nhiều đời. Khi bạn giữ im lặng, bạn sẽ thấy một năng lượng cũ bên trong mình bắt đầu tan biến. Những khối uẩn ức trong các mối quan hệ có thể được tháo gỡ, và những nghiệp nặng nề đang chờ để giải phóng sẽ nhẹ nhàng trôi đi, như thể chưa từng tồn tại. Người khác có thể nhìn bạn và nghĩ rằng bạn ngu ngốc, nhưng thế giới vô hình sẽ ngưỡng mộ bạn vì bạn đang làm điều mà nhiều người không thể làm. Sự im lặng này không phải là sự trốn chạy, mà là một sự thức tỉnh. Nếu bạn đang trải qua giai đoạn đau thương, hãy thử im lặng, không phải để chịu đựng, mà để chuyển hóa. Một người sắp thức tỉnh sẽ không còn cảm thấy cần phải phản ứng. Họ sẽ yên tĩnh như mặt hồ, nhưng bên trong lại là một đại dương tràn đầy từ bi và trí tuệ đang chảy ngầm. Im lặng, bạn biết không, có thể là một siêu sức mạnh giúp bạn giải phóng những gánh nặng nặng trĩu như cả ngọn núi. Bạn có tin không? Chỉ cần một chút im lặng, bạn có thể xóa tan những nghiệp chướng kéo dài qua hàng trăm kiếp sống, hay không? Đây không phải là im lặng vì sợ hãi, mà là một sự im lặng từ tận đáy sâu của tâm hồn, vượt qua mọi phản ứng tự nhiên như một siêu anh hùng vượt qua kẻ thù. Khi ai đó xúc phạm bạn và bạn chọn không đáp trả, điều đó không có nghĩa là bạn yếu đuối. Thực ra, bạn đang giải phóng một phần nghiệp cũ khủng khiếp. Nếu bạn phản ứng, bạn chỉ đang tiếp tục chu kỳ đó, như một cuộc chiến không có hồi kết, mà chỉ làm cho mọi thứ thêm tồi tệ. Như Đức Phật đã dạy, hãy như một tảng đá kiên cố, không bị lay động bởi những lời khen chê như gió thổi qua rừng cây. Sự im lặng ấy chính là sức mạnh, trí tuệ và ánh sáng huy hoàng giúp xua tan mọi bóng tối của những oán hận tích tụ từ vô vàn kiếp sống. Khi bạn giữ im lặng, bạn sẽ cảm nhận được một năng lượng cũ bên trong mình bắt đầu tan biến như tuyết dưới ánh mặt trời. Những khối uẩn ức trong các mối quan hệ sẽ được tháo gỡ như nút thắt trong một sợi dây, và những nghiệp nặng nề đang chờ để giải phóng sẽ nhẹ nhàng trôi đi, như thể chưa từng tồn tại. Người khác có thể nhìn bạn và nghĩ rằng bạn ngu ngốc, nhưng thế giới vô hình sẽ ngưỡng mộ bạn vì bạn đang làm điều mà hàng triệu người không thể làm. Sự im lặng này không phải là sự trốn chạy, mà là một sự thức tỉnh vĩ đại. Nếu bạn đang trải qua giai đoạn đau thương, hãy thử im lặng, không phải để chịu đựng, mà để chuyển hóa. Một người sắp thức tỉnh sẽ không còn cảm thấy cần phải phản ứng. Họ sẽ yên tĩnh như mặt hồ phẳng lặng, nhưng bên trong lại là một đại dương tràn đầy từ bi và trí tuệ đang chảy ngầm như dòng thác mãnh liệt. Trong cuộc sống này, có những người đàn ông mà sự hiện diện của họ không bao giờ ồn ào, nhưng lại có thể khiến cả thế giới xung quanh rung chuyển. Họ là những người độc lập, những chiến binh thầm lặng, những người mang trong mình những vết sẹo không thể nhìn thấy, nhưng lại là những dấu ấn sâu sắc từ những vấp ngã mà họ đã trải qua. Những vết sẹo ấy không chỉ là những kỷ niệm đau thương, mà còn là những bài học quý giá, những kho báu vô hình giúp họ đứng dậy mỗi khi cuộc đời quật ngã. Họ đối mặt với những giằng xé trong chính bản thân mình, một cuộc chiến không hề dễ dàng. Trong thế giới hiện đại, sự ồn ào và náo nhiệt đôi khi làm cho ta quên mất rằng nước lặng thì sâu. Đừng nhầm lẫn sự im lặng với yếu đuối, bởi vì trong cái tĩnh lặng ấy có một sức mạnh không thể tưởng tượng nổi. Những người đàn ông này, họ không cần đám đông vây quanh, không cần những lời khen ngợi hay sự công nhận từ trí tuệ nhân tạo. Họ tự xây dựng bản thân mình từ con số không, từng viên gạch một, từng bước đi một cách kiên nhẫn và bền bỉ. Nếu bạn có cơ hội bước vào cuộc đời của họ, hãy hiểu rằng đó không phải là điều ngẫu nhiên. Họ nhìn thấy ở bạn điều gì đó thật sự xứng đáng, một tia sáng trong bóng tối, một hy vọng giữa những khó khăn. Họ không chỉ là những người bạn,
mà còn là những người thầy, những người dẫn đường giúp bạn khám phá bản thân mình. Họ sẽ không bao giờ đòi hỏi bạn phải trở thành ai đó khác, mà chỉ mong bạn là chính mình với tất cả những ưu điểm và khuyết điểm. Tuy nhiên, đừng bao giờ đánh giá thấp cơn giận của một người đàn ông kiên nhẫn. Họ đã từng gục ngã, nhưng thay vì vỡ vụn, họ đã tự mình đứng dậy, mạnh mẽ hơn trước. Họ là những cây tùng kiên cường, vững chãi giữa bão tố. Khi bạn ở bên họ, bạn sẽ cảm nhận được sự an toàn và vững chãi mà họ mang lại. Nhưng nếu bạn phản bội, hãy biết rằng khi họ im lặng, đó chính là lúc cơn bão bắt đầu. Bởi vì trong sự tĩnh lặng ấy, họ đang tích tụ sức mạnh, một sức mạnh có thể làm rung chuyển cả những nền tảng mà bạn đã xây dựng. Sự im lặng của họ không phải là sự chấp nhận, mà là sự chờ đợi. Họ chờ đợi thời điểm thích hợp để bùng nổ, để thể hiện rằng mình không phải là một người dễ bị tổn thương. Họ là những người đàn ông với trái tim mạnh mẽ, nhưng cũng đầy nhạy cảm. Họ có thể không nói ra, nhưng bên trong họ là những cơn sóng ngầm của cảm xúc, những mảnh ghép của nỗi buồn, nỗi cô đơn và cả những giấc mơ chưa thành hiện thực. Và trong hành trình tìm kiếm bản thân, họ không ngừng khám phá thế giới xung quanh. Mỗi ngày trôi qua là một cuộc phiêu lưu, một cơ hội để học hỏi và trưởng thành. Họ hiểu rằng cuộc sống không chỉ là những gì hiện hữu trước mắt, mà còn là những điều ẩn sâu bên trong. Những khoảnh khắc bình dị, những cuộc trò chuyện chân thành, hay chỉ đơn giản là một cơn gió thoảng qua cũng đủ để khiến họ suy ngẫm về ý nghĩa của cuộc sống. Họ không sợ hãi khi phải đối diện với những thử thách, bởi vì họ biết rằng mỗi khó khăn đều là một bài học quý giá. Họ học cách chấp nhận bản thân, yêu thương bản thân, và từ đó họ cũng biết cách yêu thương người khác. Họ không chỉ sống cho mình, mà còn sống vì những người xung quanh, những người mà họ yêu thương và trân trọng. Cuộc sống của những người đàn ông độc lập này không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng họ luôn tìm thấy ánh sáng ngay cả trong những thời điểm tăm tối nhất. Họ biết rằng cuộc sống là một hành trình dài, và mỗi bước đi đều mang theo những ý nghĩa riêng. Họ không chỉ sống để tồn tại, mà sống để trải nghiệm, để cảm nhận, để yêu thương và để được yêu thương. Vì vậy, nếu bạn có cơ hội gặp gỡ một người đàn ông như vậy, hãy trân trọng từng khoảnh khắc. Bởi vì họ không chỉ là những người bạn đồng hành, mà còn là những người thầy, những người đã trải qua những thử thách mà bạn chưa từng biết. Họ sẽ dạy bạn cách đứng dậy sau mỗi lần ngã, cách tìm thấy sức mạnh trong chính mình, và cách yêu thương cuộc sống này với tất cả những gì nó mang lại. Hãy nhớ rằng, đôi khi, trong những điều giản dị nhất, chúng ta lại tìm thấy những giá trị lớn lao nhất. Trong cuộc sống, chúng ta thường thấy sự im lặng được gán ghép với những yếu đuối, với sự nhút nhát. Nhưng có lẽ, những người thực sự tu dưỡng lại hiểu rằng sự im lặng là một biểu hiện của sức mạnh. Có những người chọn im lặng không phải vì họ không có gì để nói, mà vì họ đã từng nói quá nhiều và hiểu rằng không phải lúc nào cũng cần phải phản bác hay phân bua. Khi đối mặt với những tình huống khó khăn, người có tu dưỡng thường lùi lại một bước. Họ biết rằng trong những lúc hỗn loạn, sự bình an trong tâm hồn là điều quý giá nhất. Họ không cần phải thắng trong từng cuộc đối thoại, mà điều họ thực sự cần là giữ cho tâm hồn mình bình yên, dù cho bên ngoài có ồn ào đến mấy. Có những lúc, sự im lặng của họ bị hiểu lầm. Người khác có thể cho rằng họ yếu đuối hoặc không quan tâm, nhưng thực ra, sự im lặng ấy là một sự lựa chọn có ý thức. Họ hiểu rằng không phải ai cũng xứng đáng để họ mất thời gian giải thích, và đôi khi, những lời nói lại có thể gây tổn thương hơn là giúp đỡ. Những người tu dưỡng biết rõ sức nặng của một lời nói và trân trọng sức mạnh của sự im lặng. Họ không muốn nói ra những điều có thể gây ra sự hiểu lầm hay mâu thuẫn. Họ chọn lắng nghe vì họ biết rằng đôi khi sự lắng nghe có thể sâu sắc hơn hàng vạn lời bào chữa. Trong thế giới đầy rẫy những ồn ào và tranh cãi, việc lắng nghe và thấu hiểu người khác là một nghệ thuật. Người tu dưỡng không chạy theo việc chứng minh bản thân hay cố gắng để được hiểu bằng mọi giá. Họ để thời gian, nhân cách và hành động lên tiếng thay họ, một cách điềm đạm, một cách tử tế và một cách đủ sâu. Những người có nội lực thường ít cần phải thể hiện bản thân. Họ biết rằng sức mạnh thực sự không nằm ở việc thể hiện ra bên ngoài, mà là ở sự tự tin và bình an bên trong. Khi họ quyết định lùi lại,
không phải là họ yếu đuối, mà là họ đang chọn sự bình yên cho chính mình và cho những người xung quanh. Sự im lặng không phải là sự từ bỏ, mà là một cách thức để khẳng định rằng họ có đủ sức mạnh để không bị cuốn vào những cuộc tranh cãi vô nghĩa. Sự im lặng của người có tu dưỡng cũng là một hành trình. Họ đã trải qua những giai đoạn đau khổ, những khoảnh khắc mệt mỏi khi phải đấu tranh với bản thân, với những cảm xúc và suy nghĩ hỗn độn. Họ hiểu rằng không phải lúc nào cũng cần phải nói ra những điều trong lòng. Đôi khi, việc giữ im lặng lại giúp họ hiểu rõ hơn về chính mình và những người xung quanh. Trong những lúc bị hiểu lầm hay bị đánh giá sai, người tu dưỡng không vội vàng lên tiếng. Họ chấp nhận rằng sự hiểu lầm là một phần của cuộc sống. Họ không bực bội hay tức giận, mà thay vào đó, họ dành thời gian để suy ngẫm và tìm hiểu nguyên nhân của những hiểu lầm đó. Họ biết rằng sự kiên nhẫn và sự thấu hiểu sẽ giúp họ vượt qua những thử thách trong cuộc sống. Và nếu bạn đang đứng trước một tình huống mà bạn có quyền nổi giận, có lý do để tranh cãi, nhưng vẫn giữ được sự bình tĩnh, mỉm cười và rút lui đúng lúc, thì bạn không phải là người kém cỏi. Ngược lại, bạn đang bước vào một cảnh giới cao hơn của sự trưởng thành. Bạn đang học cách tu dưỡng chính mình, học cách sống trong sự bình an và hạnh phúc. Sự im lặng của người có tu dưỡng không chỉ là một trạng thái tĩnh lặng, nó còn là một hành động mạnh mẽ, một tuyên ngôn của sự tự do. Họ không cần phải chứng minh điều gì với ai, vì họ đã hiểu rõ giá trị của bản thân. Họ không cần phải chứng tỏ sức mạnh của mình qua những cuộc tranh cãi, mà chỉ cần sống một cuộc đời đầy ý nghĩa và nhân văn. Cuộc sống sẽ không bao giờ thiếu những thử thách và khó khăn, nhưng những người tu dưỡng sẽ luôn tìm ra cách để giữ cho tâm hồn mình bình yên giữa những bão tố. Họ hiểu rằng sự bình an không đến từ việc không có vấn đề gì, mà là từ cách họ đối diện với những vấn đề đó. Họ chấp nhận rằng cuộc sống là một hành trình, và trên hành trình ấy, sự im lặng đôi khi lại là cách tốt nhất để thể hiện sự trưởng thành và sự tu dưỡng của bản thân. Hãy nhớ rằng sự im lặng không phải là sự yếu đuối, mà là một cách thể hiện sức mạnh nội tâm. Những người có tu dưỡng luôn biết cách chọn lựa giữa im lặng và lời nói, giữa bình yên và hỗn loạn. Họ là những người biết lắng nghe, biết thấu hiểu và biết yêu thương. Và trong thế giới đầy ồn ào này, sự im lặng của họ chính là một bản giao hưởng tuyệt đẹp của sự bình an và hạnh phúc. Có những lúc ngồi một mình, tôi chợt nghĩ về bản thân và những mối quan hệ xung quanh. Cuộc sống này thật lạ lùng, và con người cũng không kém phần kỳ quặc. Tôi là một người hiền lành, thường không thích nói nhiều, nhưng thật sự im lặng của tôi lại khiến nhiều người nghĩ rằng tôi ngu ngốc. Họ có thể không hiểu rằng sự im lặng không phải là sự yếu đuối, mà là một sự lựa chọn đậm chất cá nhân. Tôi đã từng cố gắng bày tỏ suy nghĩ của mình, nhưng lại nhận về những phản ứng trái chiều, những cuộc tranh cãi kéo dài không có hồi kết. Khi tôi lên tiếng, những gì tôi nói dường như chỉ trở thành cái cớ để người khác phản biện. Có những lúc tôi cảm thấy như mình đang ở giữa một cuộc chiến vô hình, như thể tôi đang đấu tranh với cả thế giới. Tôi sống trầm lặng, tìm kiếm sự bình yên trong tâm hồn, nhưng có lẽ chính vì thế mà nhiều người lại cho rằng tôi khó gần. Thực ra, trong lòng tôi có rất nhiều điều muốn chia sẻ, nhưng không phải ai cũng có thể hiểu được những cảm xúc sâu sắc ấy. Nếu có lúc tôi nói nhiều hơn, có lẽ chỉ là do tôi đang tìm kiếm một kết nối nào đó, một sự đồng điệu trong tâm hồn. Nhưng rồi, sự thừa thãi của lời nói lại biến tôi thành một kẻ nhiều chuyện, một danh hiệu mà tôi chưa bao giờ muốn. Tôi nhận ra rằng không thể nào làm hài lòng tất cả mọi người. Mỗi người đều có cách nhìn nhận và cảm nhận riêng về cuộc sống, về những người xung quanh. Có người thích sự sôi nổi, thích những cuộc trò chuyện rôm rả, trong khi có người lại tìm kiếm sự tĩnh lặng và lắng nghe. Và trong cuộc sống này, thật khó để tìm được một điểm cân bằng giữa những điều trái ngược ấy. Có lẽ điều quan trọng nhất là sống thật với chính mình. Tôi chọn cách không tranh cãi, không lao vào những cuộc đối đầu không cần thiết. Sự im lặng của tôi không phải là sự từ bỏ, mà là một cách để bảo vệ bản thân khỏi những mâu thuẫn không đáng có. Khi tôi chọn im lặng, tôi cũng đang chọn cho mình một không gian an yên để suy nghĩ và cảm nhận. Trong một thế giới đầy ồn ào, việc sống thật với chính mình không phải lúc nào cũng dễ dàng.
Mọi người thường có xu hướng chạy theo những gì mà xã hội coi là đúng hay thích hợp. Nhưng tôi tin rằng mỗi người đều có giá trị riêng của mình, và chính những khác biệt đó tạo nên sự phong phú cho cuộc sống. Tôi không muốn bị gò bó trong những định kiến của người khác. Tôi muốn sống theo cách mà tôi cảm thấy thoải mái nhất, dù cho điều đó có khiến người khác không hiểu. Cuộc sống không phải lúc nào cũng công bằng. Có những lúc tôi cảm thấy cô đơn giữa đám đông, khi mà những người xung quanh không thể nhìn thấy những gì tôi đang trải qua. Tôi đã từng nghĩ rằng có lẽ mình nên thay đổi bản thân để hòa nhập hơn, nhưng rồi lại tự nhủ rằng chính sự khác biệt mới làm nên tôi sẽ không phải là một người khác, mà sẽ là chính tôi, với những suy nghĩ và cảm xúc riêng biệt. Sống trong sự im lặng, tôi tìm thấy cho mình những giây phút quý giá để lắng nghe bản thân. Những lúc ngồi một mình, tôi có thể thả hồn vào những dòng suy nghĩ, vào những câu chuyện chưa kể. Đôi khi, sự tĩnh lặng lại mang đến cho tôi những bài học sâu sắc về cuộc sống, về cách mà con người tương tác với nhau. Tôi nhận ra rằng không phải lúc nào cũng cần phải nói, mà đôi khi chỉ cần lắng nghe cũng đủ để hiểu nhau hơn. Cuộc sống là một hành trình dài, và mỗi người đều có con đường riêng của mình. Tôi sẽ tiếp tục sống với những gì tôi tin tưởng, với những giá trị mà tôi trân trọng. Tôi sẽ không ngại ngần khi phải đối mặt với những lời chỉ trích hay sự không hiểu từ người khác. Bởi lẽ, điều quan trọng nhất không phải là việc người khác nghĩ gì về tôi, mà là tôi sống như thế nào để cảm thấy hạnh phúc và thanh thản trong tâm hồn. Và có lẽ, trong những khoảnh khắc tĩnh lặng ấy, tôi đã tìm thấy được một phần của bản thân mình. Một phần không cần phải tranh cãi, không cần phải biện minh. Chỉ cần sống thật, sống với những gì mình có, và chấp nhận rằng không phải ai cũng sẽ hiểu. Bởi vì cuộc sống này cuối cùng vẫn là hành trình của chính mình. Input, im lặng là vàng. Câu nói ngắn gọn nhưng chứa đựng những triết lý sâu sắc về cuộc sống, về cách mà chúng ta tương tác với nhau trong một thế giới đầy ắp những ồn ào và phán xét. Có lẽ trong cuộc sống này, sự im lặng đôi khi lại là lựa chọn khôn ngoan nhất, đặc biệt khi đối diện với những oan ức và hiểu lầm. Chúng ta đều đã từng trải qua những khoảnh khắc mà cảm xúc bị dồn nén, khi sự thật bị bóp méo và những lời nói thiếu công bằng đè nặng lên tâm hồn, thay vì bày tỏ sự bất mãn hay phản kháng. Nhiều người chọn cách im lặng. Họ lặng lẽ thực hiện những gì cần làm, giữ vững bản thân trong bão tố của những lời đàm tiếu. Có thể đó là một cách để bảo vệ bản thân, nhưng cũng là cách để giữ cho tâm hồn mình được trong sạch. Cuộc đời không thiếu những kẻ thích nói xấu, những người luôn sẵn sàng tạo dựng câu chuyện mà không cần biết đến sự thật. Họ chỉ muốn nghe những gì phù hợp với những định kiến của họ, mà không màng đến việc tìm hiểu sâu sắc. Trong những lúc như vậy, việc giải thích với họ chẳng khác nào nước đổ đầu vịt. Những người tin tưởng bạn sẽ luôn đứng về phía bạn, ngay cả khi bạn không nói ra lời nào. Họ cảm nhận được sự chân thành trong từng hành động của bạn, và đó mới là điều quan trọng. Hãy tưởng tượng, giữa dòng đời tấp nập, ta gặp một người bạn cũ. Họ hỏi về những gì đã xảy ra trong quá khứ, và ta chỉ mỉm cười, lắc đầu. Không cần phải kể lể, không cần phải biện minh. Đôi khi, sự im lặng lại có sức mạnh lớn lao hơn bất kỳ lời nói nào. Nó thể hiện sự tự tin và bản lĩnh của một con người. Người không dễ dàng bị lung lay bởi những ý kiến trái chiều. Chúng ta sống trong một xã hội mà mọi thứ dường như phải được giải thích, mọi cảm xúc đều phải được bày tỏ. Nhưng thực tế, có những điều chỉ cần được cảm nhận, những giọt nước mắt rơi xuống trong im lặng, những nụ cười không cần lời nói, và những khoảnh khắc tĩnh lặng bên người thân yêu đều mang một sức mạnh riêng. Chúng ta không cần phải chứng minh bản thân trước những người không muốn hiểu. Có thể, im lặng không phải lúc nào cũng là giải pháp, nhưng đôi khi nó là một cách để tạo ra khoảng không gian cần thiết cho chính mình. Đó là lúc mà chúng ta cần dừng lại, suy nghĩ và tự vấn bản thân. Liệu những gì mình đang làm có đúng? Liệu những quyết định mình đưa ra có xứng đáng với những nỗ lực? Trong những giây phút tĩnh lặng ấy, ta có thể tìm thấy sự bình yên và định hướng cho tương lai. Im lặng cũng là một cách để lắng nghe. Lắng nghe không chỉ là nghe bằng tai, mà còn là cảm nhận bằng trái tim. Chúng ta có thể không nói, nhưng tâm hồn vẫn luôn lắng nghe những nhịp đập xung quanh. Có thể là tiếng gió, tiếng sóng vỗ,
hay chỉ đơn giản là tiếng thở của chính mình. Những âm thanh ấy có thể giúp ta tìm lại chính mình, giúp ta trở về với những giá trị cốt lõi trong một thế giới mà mọi thứ đều thay đổi nhanh chóng. Im lặng có thể là một phương thuốc chữa lành. Nó cho phép chúng ta tách biệt khỏi những ồn ào bên ngoài để nhìn nhận lại những gì thực sự quan trọng. Đôi khi, chỉ cần một chút thời gian im lặng, ta có thể khám phá ra những điều mới mẻ về bản thân mà trước đây chưa từng nghĩ tới. Hãy nhớ rằng, im lặng không phải là sự yếu đuối, nó là sức mạnh. Nó cho thấy rằng bạn có khả năng kiểm soát cảm xúc của mình, rằng bạn có thể đứng vững trong bão tố mà không cần phải lên tiếng. Đó là dấu hiệu của sự trưởng thành và trí tuệ. Khi bạn biết khi nào nên nói và khi nào nên im lặng, bạn đã thực sự nắm bắt được bản chất của cuộc sống. Và cuối cùng, hãy sống với sự im lặng của chính mình. Đừng để những lời nói của người khác làm mờ đi ánh sáng của bạn. Hãy để sự im lặng trở thành một phần của bạn, như một chiếc áo choàng bảo vệ tâm hồn giữa những cơn gió lạnh lẽo của sự đời. Hãy sống với lòng tự trọng, với sự kiêu hãnh, và hơn hết, hãy sống với sự chân thành. Bởi vì trong cuộc sống này, không gì quý giá hơn sự trung thực với chính mình. Im lặng là vàng. Bạn à, câu nói ngắn gọn ấy chứa đựng những triết lý sâu sắc đến mức có thể khiến bạn phải suy nghĩ cả đời về nó, về cách mà chúng ta tương tác với nhau trong một thế giới ngập tràn những ồn ào và phán xét. Thật đấy, đôi khi sự im lặng lại là lựa chọn khôn ngoan nhất, đặc biệt khi bạn đang đối mặt với những oan ức và hiểu lầm không thể tưởng tượng nổi. Chúng ta đều đã từng trải qua những khoảnh khắc mà cảm xúc dồn nén như một quả bom, khi sự thật bị bóp méo đến mức không ai nhận ra. Thay vì bùng nổ và phản kháng, nhiều người chọn cách im lặng. Họ như những chiến binh lặng lẽ, thực hiện những gì cần làm, giữ vững bản thân giữa bão tố của những lời đàm tiếu. Có thể đó là cách bảo vệ bản thân, nhưng cũng là cách giữ cho tâm hồn mình sạch sẽ, không vấy bẩn bởi những thứ tầm thường. Cuộc đời đầy rẫy những kẻ thích nói xấu, những kẻ luôn sẵn sàng tạo dựng câu chuyện mà không thèm để tâm đến sự thật. Họ chỉ muốn nghe những gì phù hợp với định kiến của họ, mà không màng đến việc tìm hiểu sâu sắc. Trong những lúc như vậy, việc giải thích với họ chẳng khác nào nước đổ đầu vịt. Những người tin tưởng bạn sẽ luôn đứng về phía bạn, ngay cả khi bạn không thốt ra một lời nào. Họ cảm nhận được sự chân thành trong từng hành động của bạn, và đó mới là điều quan trọng nhất. Hãy tưởng tượng nhé, giữa dòng đời tấp nập, ta tình cờ gặp một người bạn cũ. Họ hỏi về những gì đã xảy ra trong quá khứ, và ta chỉ mỉm cười, lắc đầu. Không cần phải kể lể, không cần phải biện minh. Đôi khi, sự im lặng lại có sức mạnh lớn lao hơn bất kỳ lời nói nào. Nó thể hiện sự tự tin và bản lĩnh của một người không dễ dàng bị lung lay bởi những ý kiến trái chiều. Chúng ta sống trong một xã hội mà mọi thứ dường như phải được giải thích, mọi cảm xúc đều phải được bày tỏ. Nhưng thực tế, có những điều chỉ cần được cảm nhận, những giọt nước mắt rơi xuống trong im lặng, những nụ cười không cần lời nói, và những khoảnh khắc tĩnh lặng bên người thân yêu đều mang một sức mạnh riêng, mạnh mẽ hơn cả ngàn lời nói. Chúng ta không cần phải chứng minh bản thân trước những kẻ không muốn hiểu. Có thể, im lặng không phải lúc nào cũng là giải pháp, nhưng đôi khi, nó là một cách để tạo ra khoảng không gian cần thiết cho chính mình. Đó là lúc mà chúng ta cần dừng lại, suy nghĩ và tự vấn bản thân. Liệu những gì mình đang làm có đúng không? Những quyết định mình đưa ra có xứng đáng với những nỗ lực hay không? Trong những giây phút tĩnh lặng ấy, ta có thể tìm thấy sự bình yên và định hướng cho tương lai. Im lặng cũng là một cách để lắng nghe. Lắng nghe không chỉ là nghe bằng tai, mà còn là cảm nhận bằng trái tim. Chúng ta có thể không nói, nhưng tâm hồn vẫn luôn lắng nghe những nhịp đập xung quanh. Có thể là tiếng gió thổi, tiếng sóng vỗ, hay chỉ đơn giản là tiếng thở của chính mình. Những âm thanh ấy có thể giúp ta tìm lại chính mình, giúp ta trở về với những giá trị cốt lõi trong một thế giới mà mọi thứ đều thay đổi chóng mặt. Im lặng có thể là một phương thuốc chữa lành kỳ diệu. Nó cho phép chúng ta tách biệt khỏi những ồn ào bên ngoài để nhìn nhận lại những gì thực sự quan trọng. Đôi khi, chỉ cần một chút thời gian im lặng, ta có thể khám phá ra những điều mới mẻ về bản thân mà trước đây chưa từng nghĩ tới. Hãy nhớ rằng, im lặng không phải là sự yếu đuối, nó là sức mạnh. Nó cho thấy rằng bạn có khả năng kiểm soát cảm xúc của mình,
rằng bạn có thể đứng vững trong bão tố mà không cần phải lên tiếng. Đó là dấu hiệu của sự trưởng thành và trí tuệ. Khi bạn biết khi nào nên nói và khi nào nên im lặng, bạn đã thực sự nắm bắt được bản chất của cuộc sống. Và cuối cùng, hãy sống với sự im lặng của chính mình. Đừng để những lời nói của người khác làm mờ đi ánh sáng của bạn. Hãy để sự im lặng trở thành một phần của bạn, như một chiếc áo choàng bảo vệ tâm hồn giữa những cơn gió lạnh lẽo của cuộc đời. Hãy sống với lòng tự trọng, với sự kiêu hãnh, và hơn hết, hãy sống với sự chân thành, bởi vì trong cuộc sống này không gì quý giá hơn sự trung thực với chính mình. Im lặng đôi khi là một liều thuốc cần thiết cho những tâm hồn đang lạc lối trong những mối quan hệ. Nó cho phép cả hai nhìn lại, suy ngẫm và cảm nhận. Nhưng im lặng kéo dài lại không phải là sự bình yên. Nó có thể trở thành khoảng cách vô hình, dần dần làm phai nhạt đi những sắc thái của tình yêu. Chúng ta thường nghĩ rằng chỉ cần ngồi cạnh nhau là đủ, nhưng thực tế, sự kết nối cần nhiều hơn thế. Có những lúc khi cuộc sống xô bồ, ta quên đi việc trò chuyện. Những cuộc đối thoại, dù là những câu chuyện nhỏ nhặt, lại có sức mạnh kỳ diệu trong việc gắn kết hai trái tim. Một câu hỏi đơn giản như hôm nay của bạn thế nào, hay một câu chuyện ngắn về điều gì đó thú vị đã xảy ra trong ngày, có thể tạo ra những khoảnh khắc quý giá, giúp cả hai tìm thấy niềm vui trong sự hiện diện của nhau. Chúng ta thường chỉ nhận ra giá trị của người khác khi họ không còn bên cạnh. Đó là lúc hối tiếc gõ cửa trái tim, nhắc nhở chúng ta rằng hạnh phúc không phải tự nhiên mà có, mà là kết quả của những hành động nhỏ nhặt mỗi ngày. Từ những cái nắm tay, những ánh mắt trìu mến, cho đến những lời động viên, tất cả đều tạo nên một bức tranh đẹp đẽ của tình yêu. Chăm sóc một mối quan hệ cũng giống như việc chăm sóc cây cối. Nếu không tưới nước thường xuyên, cây sẽ héo úa và dần dần chết đi. Tương tự, tình yêu cần được nuôi dưỡng bằng sự quan tâm, sự thấu hiểu và những khoảnh khắc chia sẻ. Đừng để những điều nhỏ bé bị lãng quên, bởi chính chúng tạo nên nền tảng vững chắc cho mối quan hệ. Cuộc sống không ngừng trôi, và những lo toan hàng ngày dễ khiến ta quên đi những điều quan trọng. Hãy nhớ rằng mỗi khoảnh khắc bên nhau là một viên gạch xây dựng cho tương lai. Hạnh phúc không phải là đích đến, mà là hành trình mà chúng ta cùng nhau trải qua. Hãy trân trọng những giây phút ấy, vì chính chúng sẽ trở thành những kỷ niệm đẹp nhất trong cuộc đời. Đôi khi, chỉ cần ngồi im lặng bên nhau, nắm tay nhau, cảm nhận hơi ấm từ người kia cũng đủ để làm ấm lại tình cảm. Đó không chỉ là hành động vật lý, mà còn là sự kết nối sâu sắc giữa hai tâm hồn. Khi ta biết lắng nghe và cảm nhận, khoảng cách sẽ không còn tồn tại. Hãy để tình yêu trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của bạn. Chăm sóc nó như cách bạn chăm sóc bản thân, và đừng ngần ngại tỏ tình cảm của mình. Bởi vì cuối cùng, hạnh phúc chính là những điều giản dị, những hành động nhỏ bé mà ta dành cho nhau mỗi ngày. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu những lời này chạm đến trái tim, chúng tôi hy vọng rằng bạn sẽ thả tim và đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa của chúng tôi. Chúc bạn luôn an lành và hạnh phúc. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại trong nội dung tiếp theo.